Đạo luật chăm sóc người cao niên mới bao gồm các quyền và tiêu chuẩn chất lượng được tăng cường mà nhà cung cấp của tôi phải hiểu. Điều này là bởi vì khi họ cung cấp dịch vụ chăm sóc người cao niên cho tôi là trung tâm của dịch vụ chăm sóc cao niên. Tôi là người đưa ra quyết định ai sẽ cung cấp sự chăm sóc cho tôi. Tôi được chăm sóc ở đâu và khi tôi cần. Tôi có thể được thông tin mà tôi cần ở dạng mà tôi có thể hiểu từ nhà cung cấp dịch vụ chăm sóc người cao niên hoặc trang mạng MyHealthcare của chính phủ để giúp tôi đưa ra quyết định. Những người cung cấp dịch vụ chăm sóc người cao niên lắng nghe tôi, lắng nghe những mối quan ngại của tôi, cho tôi biết những dịch vụ mà tôi có thể tiếp cận và trả lời các câu hỏi của tôi. Tôi trao đổi với nhà cung cấp dịch vụ và nhân viên chăm sóc của người cao niên về các mục tiêu chăm sóc của tôi. Họ làm việc với tôi để phát triển các thỏa thuận về dịch vụ và kế hoạch chăm sóc của tôi. Tôi có thể dành thời gian và đưa ra quyết định của riêng mình khi tôi sẵn sàng. Tôi có thể chọn đăng ký người hỗ trợ để giúp tôi đưa ra và giải thích các quyết định về việc chăm sóc của mình, nhưng chỉ khi nào tôi muốn. Người hỗ trợ được đăng ký có thể là những người quý vị tin tưởng như thành viên gia đình hoặc bạn bè. Tôi cũng có thể nhờ những người tôi tin tưởng giúp đỡ, ngay cả khi họ không phải là người hỗ trợ được đăng ký. Ví dụ, tôi có thể nói chuyện với một người bênh vực về dịch vụ chăm sóc cao niên từ Oban để giúp tôi. Về việc có người hỗ trợ đăng ký không ngăn cản tôi tự mình làm điều gì đó mà tôi có thể tự làm. Tôi không cần phải có một người hỗ trợ được đăng ký nếu tôi không muốn hoặc không cần. Những quyết định này là của riêng tôi. Điều này bao gồm quyền của tôi được những người cung cấp dịch vụ chăm sóc người cao niên tôn trọng những mong muốn của tôi, ngay cả khi điều này khiến tôi phải chấp nhận mức độ rủi ro. Các quyết định của tôi có thể thay đổi theo thời gian và nhà cung cấp hỗ trợ tôi xem xét lại các lựa chọn của mình. Nhà cung cấp dịch vụ chăm sóc người cao niên và những người chăm sóc của tôi tôn trọng quyền của tôi và con người tôi. Văn hóa của tôi là điều quan trọng. Ngôn ngữ và tín ngưỡng của tôi ăn gì, thích những hoạt động nào, bạn bè mà tôi muốn gặp gỡ cũng như những gì mà tôi thích hay không thích đều là một phần trong cuộc thảo luận về kế hoạch chăm sóc của tôi. Tôi muốn duy trì kết nối với dân tộc, tín ngưỡng, cộng đồng, thực phẩm và đất nước của mình khi tìm kiếm các dịch vụ và hỗ trợ chăm sóc người cao niên. Nhà cung cấp dịch vụ chăm sóc người cao niên và những người chăm sóc tôi trao đổi về trải nghiệm cuộc sống của tôi và giúp tôi cảm thấy an toàn, được chào đón và hòa nhập. Mối quan hệ của tôi với gia đình và người chăm sóc cần được tôn trọng. Sự thể hiện giới tính và xu hướng tình dục của tôi là điều quan trọng đối với tôi và là một phần của con người tôi. Tôi không muốn giả vờ là một người khác ở tuổi già của mình. Tất cả chúng ta đều xứng đáng được an toàn và là một phần của cộng đồng cũng như được những người chăm sóc chúng ta tôn trọng. Quyền riêng tư của tôi và cách tôi nhận sự chăm sóc là lựa chọn của tôi. Nhà cung cấp dịch vụ chăm sóc người cao niên và các nhân viên hỗ trợ sẽ nói chuyện riêng với tôi về những dịch vụ chăm sóc mà tôi muốn. Tôi có thể chọn tự mình nói chuyện với người hỗ trợ được đăng ký của mình nếu tôi muốn. Tôi cũng có thể tìm đến sự hướng dẫn của gia đình, bạn bè hoặc người bênh vực về dịch vụ chăm sóc người cao niên từ Opan. Tuy nhiên, tại mọi thời điểm, các quyết định chăm sóc của tôi đều là lựa chọn của tôi. Tôi luôn có quyền được cảm thấy thoải mái khi nhận sự chăm sóc và hỗ trợ mà tôi muốn, dựa trên những gì quan trọng đối với tôi trong chính ngôi nhà của mình. Không phải tất cả chúng ta đều suy nghĩ, nói chuyện và lắng nghe theo cùng một cách. Nhà cung cấp dịch vụ chăm sóc người cao niên của tôi làm việc với tôi và cung cấp cho tôi thông tin theo cách mà tôi muốn nhận. Gia đình và những người hỗ trợ tôi cũng có thể giúp tôi xem xét và cân nhắc thông tin. Tôi nhận được sự chăm sóc và hỗ trợ mà tôi muốn, dựa trên những gì quan trọng đối với tôi.
Tôi cảm thấy an toàn ở nơi tôi sống. Tôi nhận được sự chăm sóc và hỗ trợ mà tôi muốn. Tôi có thể đến và đi tùy ý. Nhà dưỡng lão của tôi đẹp và sạch sẽ. Tôi cảm thấy thoải mái ở đây. Tôi biết nếu có trường hợp khẩn cấp hoặc rủi ro đối với sức khỏe của tôi, nhân viên chăm sóc người cao niên sẽ giúp đỡ tôi. Tôi nhận được sự chăm sóc phù hợp với mình. Nhân viên chăm sóc người cao niên trao đổi với tôi về những dịch vụ chăm sóc người cao niên mà tôi muốn và cách tôi muốn dịch vụ được cung cấp. Điều này bao gồm việc tôn trọng mong muốn của tôi, ngay cả khi điều này khiến tôi phải chấp nhận mức độ rủi ro. Tôi biết mình cần dùng những loại thuốc nào và nhân viên luôn sẵn sàng giúp đỡ tôi. Và tôi biết mình có thể làm những hoạt động nào để giữ năng động. Tôi là trung tâm của quá trình tạo kế hoạch chăm sóc và đưa ra quyết định. Tôi cảm thấy an toàn và được hỗ trợ ở nơi tôi sống. Tôi sẽ sống cuộc sống mình chọn. Xem trang mạng MySCare để hiểu về quyền của quý vị và dịch vụ chăm sóc tốt là như thế nào.